relax here. Okay, tete chân thang slowly tete more chân little bit open your leg. Now he te wow hai ta lên cao tete gót chân lên lift your heels up. Gót chân lên tay thẳng lưng thẳng nên thẳng. Thả ra tete gót chân xuống quỳ xuống hai tay sau hai tay thẳng chân thẳng. Slowly tete đầu xuống đo chập chân cố lên. Tay sau tay thẳng keep your hand straight. Titi up, then now hit the wow, high the lane, got chân lên cố lên, lift your heels up, look forward, nín thẳng. Thả ra, titi quỳ xuống, hai tay sau, nín xuống. Now hit the wow, hai lần nữa, two more, cố lên chơi. Tay thẳng, got chân lên. Thả ra, bend forward, quỳ xuống. Tay sau tay thẳng, chân thẳng lưng thẳng, keep your leg straight, keep your back straight. Một lần nữa, now hit the wow, one more, hai tay lên. Thả ra, từ xuống. Lần cuối last one, now hit the wow, hai tay lên, từ tay thẳng lưng thẳng, gót chân lên nín thẳng, hít thở bình thường. One, look forward. Two, hít thở bình thường. 3, 4, 5, 6. Thả ra, từ từ quỳ xuống, bend forward, hai tay sau, tay thẳng. Slowly từ từ đầu xuống. Then from your gót, từ từ gót chân lên. Slowly từ từ come to, gót chân xuống. Gót, từ từ gót chân lên. Slowly tay sau tay thẳng. If you can, lift your heels up. Cannot, just drop your heels. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hit the wow, hai tay lên. Thả ra, tay xuống. Slowly tete from your hai tay đăng tay. Then tete put your palm over your chin. Now hit the wow, nâng lên mắt lên đầu lên. Lift your head up. Thả ra, tete mò tay. Open your knee. Then tete nín xuống. Open your hand. Now hit the wow, tete chắp tay, nâng lên mắt lên. Thả ra, slowly tete nín xuống. Open your hand, look down. Now hit the wow, chắp tay, both elbow together. Thả ra, tete nín xuống, good tốt. Một lần nữa, now hit the wow, one more, nâng lên, look up. Thả ra, tete nín xuống, good. Lần cuối last one, now hit the wow, nâng lên, dừng quyền, hold, is there. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thả ra, tete nín xuống, open your hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hit the wow, thả ra, tay xuống. Then slowly jump in, open your leg according to your mat size, lưng thẳng, hai tay lên cao. Then now hit the wow, thả ra, tay chạy xuống, tay phải lên từ bên trái, bend your body left side, mầm lên chuột. Now hit the wow, tay chạy lên, thả ra, đôi bên tay phải xuống, drop your right palm. Now hit the wow, một lần nữa, thả ra, từ bên trái, left side. Now hit the wow, lên. Thả ra, bên phải, chân thẳng, mầm lên chuột, ngực lên, mắt lên. Lần cuối last one, now hit the wow, thả ra, từ xuống, dừng quyền, hold, is there. 1, 2,
ba bốn năm sáu. Then now hít tiêu vào thở ra bên phải đôi bên. One, two, three, four, five, six. Một lần nữa, hai tay lên cao, hai tay chắp tay. Then now hít thở ra từ bên trái ninh lên, mắt lên, tay thẳng. Keep your hand straight. One, stretch here. Two, three, four, five, six. And now hít tiêu vào thở ra đôi bên. One, two, three, four, five, six. And now hít tiêu vào hai tay sang ngang. Thở ra tay phải gấp, tay trái sau, nhìn sau. Twist here. Look back. Look at your left palm. Now hít tiêu vào hai tay sang ngang. Thở ra đôi bên. Slowly từ từ nhìn tay phải. Now hít tiêu vào sang ngang. Thở ra đôi bên. Slowly từ từ nhìn bên trái. Một lần nữa. Now hít tiêu vào. Thở ra quay phải. Nhìn sau. Now hít tiêu vào lần quay last one. Thở ra từ từ bên trái. Chân phải gót chân lên. Slowly từ từ chân phải gót chân lên. Lift your right heels up. One. Look back as much you can. Two. Three. Four. Five. Six. Now hít tiêu vào. Thở ra đôi bên từ từ chân trái gót chân lên. Nhìn sau nhìn tay phải. One. Two. Three. Four, five, six. Then now hít tiêu vào hai tay lên cao, lưng thẳng nín thẳng. Thở ra tay trái sau có, tay trái thẳng từ từ gập lưng lưng khăm lam đuốc. Tay trái ôm lưng slowly từ từ gập lưng go back. If you can straight your left hand, cannot just support your back. Now hít tiêu vào hai tay lên nín thẳng. Thở ra hai tay sau lưng, hai tay đằng trái. Từ từ cúi xuống bend forward. Interlock your finger behind your back. Lift your hand up. Cúi xuống, chân thẳng, lưng thẳng. Now hít tiêu vào lên hai tay lên. Thở ra đôi bên tay phải xuống. Từ từ gập lưng go back. Go lên try, come đuốc, tay phải ôm lưng ha, support your back. Now hít tiêu vào hai tay lên. Thở ra cúi xuống, hai tay sau lưng, hai tay đằng trái. Đầu xuống, tay lên. Now hít tiêu vào lên hai tay lên. Một lần nữa. Thở ra tay trái sau, từ từ gập lưng go back. Go lên chơi slowly từ từ. Now hít tiêu vào lên. Thở ra hai tay sau, hai tay đằng trái, từ từ cúi xuống slowly, từ từ chân thẳng, lưng thẳng sit, bừng họp bừng tay thẳng. Now hít tiêu vào hai tay lên, lưng thẳng, thở ra đôi tay slowly, từ từ cố lên tay phải sau, núp lên gấp lưng go back. Now hít tiêu vào lên, cố lên. Thở ra cúi xuống hai tay sau, hai tay đằng trái, đầu xuống tay lên. Lần quay last one. Now hít tiêu vào hai tay lên. Thở ra tay trái sau, từ từ gập lưng go back. Dừng quên hold, stay slowly từ từ. Một, hai, xuống. Ba, bốn, năm, sáu. Then now hít tiêu vào lên. Thở ra hai tay sau, hai tay đằng trái, từ từ cúi xuống bend forward. Hít vào bên thẳng. Một, chân thẳng. Hai,
ba bốn năm sáu. Để nào hít tay vào hai tay lên, thở ra đôi tay tay phải sáu, tay trái lên cao nục lên cấp lưng go back, hold it there. One, two, three, four, five, six. Rồi nào hít tay vào, thở ra hai tay sau hai tay đằng trái, tiếp tục quỳ xuống bend forward. Last one. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Để nào hít tay vào hai tay lên lưng thẳng, thở ra hai tay sang ngang mắt thẳng nín thẳng, tiếp tục lưng thẳng, look forward. One, sit bừng hop bừng. Two, nín thẳng. Three, four, five, six. Tay phải sang trái, tay phải xuống, tay trái lên. Có tay trái sau nằm đùi phải, tay trái cấp sau nằm đùi phải. Get your right thigh. One, two, đầu với chúa. Three, four, five, six. Rồi nào hít tay vào hai tay lên, thở ra đôi bên tay trái xuống, tay phải lên, tay phải sau nằm đùi trái, cố lên. One, get your left thigh from your right hand. Two, three, four, five, six. Rồi nào hít tay vào hai tay lên, thở ra tay xuống lưng thẳng, tiếp tục chằng trên á. Look at me, nhìn tôi. Slowly open your leg. Hai tay lên cao. Để nào hít tay vào hai tay đằng trái, tay sau nục lên mâm sau. Slowly tiếp tục push your hip back, lift your chest up. Thở ra hai chân cặp, tiếp tục mâm xuống, chân trên môi đổ. Slowly hai tay lên trước, hai tay xuống, đầu xuống quay xuống, hít ở bên thẳng. Slowly tiếp tục cố lên. Now hít tay vào lên hai tay lên, hai tay đằng trái, tiếp tục tay sau mâm sau, nục lên, lift your chest up. Cố lên. Thở ra hai chân cặp, tiếp tục mâm xuống, hai tay sau, hai tay xuống. Slowly tiếp tục tay thẳng, mò quay. Now hít tay vào lên hai lần nữa, two more, hai tay đằng trái, tiếp tục tay thẳng, mò quay nục lên. Open your shoulder here, nín thẳng chơi, nín thẳng. Thở ra, tiếp tục xoang hai chân cặp, chân trên môi đổ, cố lên. Slowly mò gối hai tay thẳng chơi, hai tay thẳng. Cố lên, keep your hand straight. Now hít tay vào lên hai tay lên, hai tay đằng trái, mò quay nục lên. Thở ra, tiếp tục xoang tay xuống, chân cặp, tiếp tục mò gối. Open your knee here, push your hip down. Now hít tay vào, cố lên, một lần nữa, one more. Thở ra, xoang, slowly chân cặp, mò gối. Open your knee, mâm xoang, chân trên môi đổ. Lăng quay. Last one. Now hít tay vào, hai tay lên, hai tay đằng trái, nín thẳng mò quay, mâm sau. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Thở ra, tiếp tục xoang hai chân cặp, tay thẳng, đầu xoang quay xoang, hít ở bên thẳng. Một, hai, lên, ba, xuống, bốn, năm, sáu. Để nào hít tay vào, đứng lên hai tay lên, thò cho tay xuống lật chân lật tay, chụp chân.